Tôi là chim hoàng yến của thái tử trong giới kinh thành. Nhưng vô tình tôi đã hoán đổi cơ thể với anh ta. Trên chương trình tạp kỹ, anh ta dùng khuôn mặt của tôi để phát điên bằng những cô gái trà xanh, xé mặt. Sau đó, dưới sự chứng kiến của mọi người, anh ta nói với tôi, chồng ơi, em mau nói gì đi. Thực ra, thái tử trong giới kinh thành bình thường cũng khá bình thường. Nhưng mỗi khi đối mặt với tôi, anh ta có một chút không bình thường. Ví dụ, lần đầu tiên tôi gặp anh ta đang mở cuộc họp trực tuyến trước cửa sổ kính. Mặc bộ về xi cắt may vừa vặn. Dáng vẻ rất kiêu ngạo, nhưng miệng lại mắng người thậm tệ. Các người là mới thịt hôi không bán được trong mùa nóng. Rút nút không chảy nước, đúng là cố chấp. Mỗi người đều giả vờ bị điếc à. Thấy vậy, tôi cẩn thận bước vào với chân trái. Anh ta lạnh lùng liếc tôi một cái, chân trái là có ý gì? Ý nói tôi hành động sai rồi. Tôi vội vàng rút lại chân trái. Dùng chân phải bước vào, anh ta lại cười lạnh lùng, ý gì đây? Em muốn leo lên đầu tôi à? Lúc đó, sự giận dữ của anh ta mạnh mẽ hơn cả hồn ma. Vậy là hôm đó tôi phải nhảy vào trong. Ban đầu tôi gia nhập giới giải trí để trả nợ. Vì nhà tôi phá sản công ty ra. Bố tôi chạy trốn cùng em vợ, mang theo toàn bộ tiền, nợ đến 350 triệu. Lúc đó tôi không ngủ được cả đêm. Đầu óc tôi chỉ nghĩ đến việc kiếm đủ tiền để trả nợ. Sau đó rút khỏi giới, những bộ phim dở của công ty quản lý. Tôi chịu mắng từ thái tử trong giới kinh thành. Tôi chịu đựng cho đến khi công ty cần hát. Bắt tôi và đối thủ của mình cùng tham gia một chương trình tình yêu. Tôi không nhịn được mà khóc trước mặt thái tử. Tôi vốn đã bị công kích đủ rồi. Nếu tham gia chương trình này, chắc chắn sẽ bị mắng thậm tệ hơn. Thái tử mắng tôi không có chí khí, nhưng lại mở cho tôi vài chai rượu đắt tiền. Cuối cùng cả hai đều sấy khướt. Khi tỉnh lại, tôi phát hiện mình đã trở thành thái tử trong giới kinh thành. Sáng hôm sau tôi đứng bên cửa sổ kính, cố gắng bình tĩnh lại. Nhưng tôi không thể bình tĩnh được, vì hôm nay tôi còn phải tham gia chương trình tạp kỹ nữa. Thái tử sao có thể chịu đựng mà tham gia chương trình đó? Lẽ nào phải nhẫn nhịn tham gia chương trình đó? Tôi càng nghĩ càng bi quan, muốn nhảy từ cửa sổ xuống. Thái tử sợ hãi ôm chặt lấy eo tôi. Em bình tĩnh lại, có chuyện gì cũng có thể nói, đúng không? Tôi phải lên chương trình rồi. Tôi lên, tôi còn phải quay phim nữa. Tôi quay phim, vậy tôi làm gì? Nghỉ phép. Tôi lập tức trở nên vui vẻ. Sau đó thái tử thay tôi chạy liên tục để thông báo. Trong khi tôi mỗi ngày tỉnh dậy từ giường rộng 800 m². Và video gọi với anh ấy, tôi đang trang điểm hậu trường. Chuyên viên trang điểm làm như quét tường. Không biết sao anh ấy tìm được việc